Cháu là cũng sắp phải đi rồi. Đúng Đúng rồi, đi Sài Gòn đi học đi kiếm tiền chứ. Bà nhà không khóc nha. Khóc. Cháu đi là mấy hôm nữa cháu lại về nha, không có khóc nha. Không khóc nữa nha bà nhá. Đi phải đi kiếm tiền, đi làm kiếm tiền để mua mồi cho bà chứ nhá. Mà khóc là cháu lăn ra đây cho. Ôi khóc cái gì. Đi rồi lại về. Biết rồi. Bà cứ dưỡng bệnh cho khỏe xong là mấy hôm nữa cháu lại về nhá. Nè. Ok, bắt tay. Bắt tay. Chẳng